đếm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu kéo theo đàn trai mừng mâm coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới em đón em về cách tình trăm năm. Đêm năm mới ngài làm thơ, thương rồi nhớ mà cớ sao lòng thần thờ. Kêu là cưới trên dưới hai nhà làm xuôi, ngủ bia chơi láng chín tháng mười ngày có cục cưng nuôi. Tình mặn nồng yêu đậm sâu có đức tơ hồng thì cũng không làm cho ta xa cách nhau. Em trong gạo anh cắm câu tính toán trong đầu, nhật nguyệt đón em về làm dâu. Đếm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu kéo theo đàn trai mừng mâm coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới anh đón em về cách tình trăm năm. Nhanh nhẹt sắp sân, không khí tăng hôn linh đình, ai cũng xì xăm đôi mình, nhìn tụi nó tinh bới bên. Nhậu sáng đêm, rượu năm lít bia năm chục lon, đóng phòng ăn ai lo cút lo cài kiếm tiền nuôi con. Hai nhà ta, nay thành xuôi, thêm thằng cu hay cô công chúa lại càng vui. Lo măng ăn, không là tiêu, anh em chi cút đừng ngủ chơi bơi tôi còn vợ yêu. Đến bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu kéo theo đàn trai mừng mâm coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới anh đón em về cách tình trăm năm. Yêu thương nhau từ lâu mà anh chỉ muốn yêu lại từ yêu đâu, yêu em khi còn thơ yêu cho đến khi ăn lòng bạc hàng đầu. Em ơi em đừng lo kề bên em luôn luôn có anh, thề một câu khi yêu là cười. Xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu kéo theo đàn trai mừng lắm coi bối ngày ngày hài lắm. Nàng ơi anh tới anh đón em về cách tình trăm năm. Hai họ đều tươi như hoa, thật
trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau cháu con đầy đàn. Rồi tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say. Một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Này khăn đóng đôi tóc, này đôi guốc mọc mây, chiếc áo dài cài nhiều hoa xinh. Mừng em nhé hạnh phúc, mừng anh nhé hạnh phúc, đám cưới mình thật đẹp như mơ. Này khăn đóng đôi tóc, này đôi dài cài nhiều hoa xinh. Mừng em nhé hạnh phúc, mừng anh nhé hạnh phúc, đám cưới mình thật đẹp như mơ.
thật là hiền. Trao bông tai, nhẫn cưới, dây chuyền vàng. Cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Trao bông tai, nhẫn cưới, dây chuyền vàng. Cô dâu xinh xắn bên họ. Sang tiếng cũng gian em có úp một sàn
ruộng cò bay thẳng cánh. Nhà em có vườn trái cây rất bành. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai. Dân trong làng mong đám cưới lai rai. Trai thớt bò dê. Tài gái sắc, trai tài gái sắc, đám cưới thiệt vui ghê. Trăm thuyền đuôi tôm, 50 giò lái rước dâu rộn ràng. À, từng bừng pháo nổ, ly rượu cũng nổ, tiếng trống nhạc vang lớn. Làng anh công tử chịu chơi. Nhất gái quê em tươi mát trên đời. Nhà anh có ruộng vườn trâu bò lắm. Khi đông xá thuyền cũng hao vất vả. À, thưa anh chị Xui, thưa các bác đại diện bên họ nhà gái. Hôm nay là ngày 31 tháng 3 năm 2024, ngày 22 tháng 2 âm lịch. Vợ chồng tôi và đại diện gia đình nhà trai có mang lễ gọi là lễ ăn hỏi và đặt tài. Thì đầu tiên xin giới thiệu với anh Xui, đây là bác Cường, anh Cường là anh kết nghĩa của tôi, cháu rể cháu vượng gọi là bác Á. Còn đây là Hùng, em của bà xã tôi, cháu gọi là cậu. À, thì về phía đây là chị Liên, là chị của mẹ chú rể. Kế bên là chị Lan, là vợ của anh Cường. Mời chị Lan. Cô Nga là vợ của chú Trung đang ngồi kia. Cô Bích vợ chú em ngồi ngoài đó. Thành phần là trầu và rượu. Dạ. Sau đó là đến phần quả. Quả thì có chầu cao, trà rượu. Sau là bánh là quả thêm. Cái này là quả, các loại quả. Bánh cốm. Bánh cốm. Bánh cốm. Sôi. Sôi. Đó là phần lễ. Yeah. Còn về phần con đứng yeah, còn đây là từ con. Đây là chầu và rượu. Tiền mặt thì là gồm là 40 triệu để nạp tài. Còn về nữ trang á, là có một đôi bông tai bằng ý. Thì trước khi là có lẽ thì mời anh Xui cùng đi rượu với thưa anh. Thế là đây là cậu anh Sáu, anh vợ và cậu ruột của cô dâu, và đây là chú Chính, chú ruột của cô dâu và mẹ cô dâu, và đồng thời giờ đây là chị ba và chị của anh Sáu này, là chị ruột của bà xã, và chị thứ ba và kế đây là chị thứ năm, và chị thứ năm và chị ruột của tôi đó. Đó rồi đây là em dâu em thứ chín là vợ của chú Chính này, còn kế nữa là nội Sáu, là chị Sáu là vợ của anh Sáu này, kế nữa là Út, em vợ em Út đó là đỏ đó. Dạ, đây là cũng thơ, đây là chị ba, là chị vợ thứ ba, đây là chị thứ năm, chị ruột của tôi, đây là em dâu thứ chín, đây là chị Sáu là chị dâu, đây em Út em vợ đó. Đây cũng thưa các chị, đây họ nhà trai đem qua là chính lễ á, đi lễ nói hỏi ông tỷ á, mai á là đi là gặp có sáu quả, nói chung sáu quả trái cây, rượu
gỗ về trầu cao đi, nói chung sáu quả. Và ly này là 40 triệu. Đó là cái tiền nạp tài bên nhà ta đem ra 40 triệu và đã bông vàng vàng ý vậy. Đã bông vàng ý đó. Cho cô dâu hôm nay là ngày lễ đính hôn của nó cũng như chưa thưa chị. Ở đây có chị để em xin phép mời trước. Em mời chị ba, muốn ngồi với em ví dụ như mình cho cháu. Rồi mời chị năm. Ta vẫn cứ rong chơi, anh nhất hành tinh, còn em nhất trần tình
chim sao đến hẹn lại lên tiếp theo chàng một phen. Thực hiện chương trình, anh em ban nhạc Trung Nguyễn và dịch vụ nấu ăn Cô Ngọc
xin gửi đến tất cả quý vị qua khách nơi đây lời kính chúc sức khỏe, lời chào thân thương và lời cầu chúc an lành, hạnh phúc. Kính thưa quý vị, quan khách kính mến, tình yêu là điều kỳ diệu mà Thượng Đế đã ban tặng cho chúng ta. Và thế nhưng sự thông hoan tình yêu đó chính là hôn nhân. Trải qua thời gian quen biết và tìm hiểu và được sự chấp thuận của bên gia đình, thì ngày hôm nay là ngày 31 tháng 3 năm 2024, cũng tức là ngày 22 tháng 2 năm âm lịch, thì gia đình họ nhà gái có tổ chức một buổi lễ đính hôn cho cô dâu Thanh Mai và chú rể Thiện Vượng. Và ngay bây giờ đây, xin mời tất cả quý vị hãy dành một tràng pháo tay thật lớn để cùng chào đón lên sân khấu cô dâu Thanh Mai và chú rể Thiện Vượng. Và hiện diện trên sân khấu giờ đây là cô dâu Thanh Mai và chú rể Thiện Vượng. Kính thưa quý vị, và ông cha ta có câu: nước biển mênh mông không đông đầy tình mẹ, mây trời lồng lộng không phủ kính không cha, tình tảo sớm hôm nuôi dạy con khôn lớn, mang cả tấm thân gầy cha che chở cho đời con. Cô dâu và chú rể ngày hôm nay để có được ngày vui và ngày hạnh phúc cho buổi lễ đính hôn, chúng ta không thể nào quên ơn những đấng sinh thành. Và ngay bây giờ đây, để tri ân những bậc sinh thành, xin được trân trọng kính mời đại diện họ nhà trai là ba và mẹ của chú rể tiến lên lễ đài sân khấu. Một tràng pháo đại diện họ nhà gái xin được trân trọng kính mời ba và mẹ của cô dâu tiến lên lễ đài sân khấu. Bây giờ xin mời đại gia đình của chúng ta nghiêng mình cúi đầu chào, thay lời cảm ơn chân thành nhất. Kính thưa quý vị, quan khách kính mến, và đến dự đông đủ ngày hôm nay thì xin được trân trọng kính mời ba của chú rể sẽ có đôi lời phát biểu qua đến toàn thể quý vị khách có mặt trong bữa tiệc ngày hôm nay. Thay lời cảm ơn tất cả quý vị đã có mặt đông đủ, xin được mời ông ạ. Dạ, kính thưa các quý ông, quý bà, quý cô bác, quý anh chị, quý bạn bè và các em, các cháu. Hôm nay gia đình chúng tôi rất là vinh dự được tới đây. Gia đình anh Xui có tổ chức lễ đính hôn cho hai con chúng tôi. Và thay mặt gia đình xin gửi lời kính chúc tất cả các quý vị sức khỏe, hạnh phúc và gặp nhiều may mắn trong cuộc sống. Và xin mời các quý vị hãy dùng bữa tiệc hôm nay. Xin cảm ơn. Vâng, rất tuyệt vời. Xin được chân thành cảm ơn những lời phát biểu rất là chân thành của ba của chú rể. Và ngay bây giờ đây, xin mời của chúng ta, hai bên song gia của chúng ta sẽ uống ly rượu song banh để mừng ngày vui và hạnh phúc cho đôi bạn trẻ ngày hôm nay. Xin mời anh trai hỗ trợ. Xin mời ba mẹ uống một miếng rượu và giữ ly rượu trên tay. Chữ chung gì để phần cha, chữ hiếu phần mẹ, đôi ta chữ tình ước. Bắt tay nhau và uống cạn ly rượu để kết chặt tình thông gia của chúng ta. Xin mời tất cả quý vị quan khách ở phía dưới nâng ly nước ngọt, ly bia của mình hô tiếng vô thật to để chúc mừng cho gia đình của chúng ta. 1, 2, 3. Xin được chúc mừng cho đại gia đình của chúng ta. Từ giây phút này đã có chàng rể Hiền và cô dâu quý. Xin được chân thành cảm ơn đại gia đình rất là nhiều. Xin mời ba, hai bà xuân của chúng ta dìu nhau xuống lễ đài sân khấu. Đôi môi hồng miệng cười tươi thắm, chợ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cho bên nghỉ ngơi, thuyền hoa ơi dừng đây thôi. Quan hơi hò khoan, mắt sáng em hơn cả vầng trăng. Đêm mai đây ta trở về ngủ, chợ yêu thương về qua bến xưa. Dòng sông ơi, thuyền hoa ơi, có em về cây trái nở hoa, có em về trăng sáng đời.
gì hơn. Cũng mình đến đây là chúc cho hai cháu sống duyên cùng nhau và giúp cho buổi tiệc hôm nay một bài ca. Yeah.
không cãi đâu, mà thằng cháu nó mê mà thằng hoàn mê hai chứ không phải sâu sáng, người yêu của em
đàng hoàng. Người yêu của em yêu chỉ mình em, không bay bướm lạ lơi, không như anh chiều trôi, không chót lưỡi đầu môi. Anh ở đâu em tìm chẳng ra, trong đám đông những người thật thà. Anh người em mến thương, anh là ngôi thần thần. Trọn đời ta chỉ yêu nhau mà thôi, hoàng tử của em. Anh người em mến thương, anh là ngôi thần tử. Trọn đời ta chỉ yêu nhau mà thôi, hoàng tử của em. Thank you.
vâng ạ, xin được cảm ơn cô và xin cảm ơn vũ đoàn ạ. Hey!
trôi đi bây giờ còn mình tôi giờ cà phê nhỏ đưa em về sợ nghe chi nhàng tiếng sấm gió gần xa dòng sông quê đẹp mắn trong màn mẹ tôi đã xa xa lòng xin cứ ở gái mình hẹn hôm sau mình sẽ có một cái sự kiện coi như là tổ chức hát tôi đây. Dạ thôi hẹn lại của gặp lại ở Sài Gòn vào đám cưới của hai cháu thì xin mời tất cả bà con ở đây chúng ta đều có đăng ký hát được hết, không có ai là nói lại gì hết. Xin rất xin lỗi và xin lỗi tất cả mọi người và xin cảm ơn và xin cảm ơn rất nhiều. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cách xa đợi chờ, đường sang nhà vang tiếng pháo vui, theo kiểu hoa có đôi phù dê, còn trong đời bạn bè dám tên, bạn ngoài xa đã xa thật rồi đâu còn. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lũ bạn xa chắc không kịp mời, đường chim trời đây đó bốn phương, đưa đầu nón giữa đêm vượt suối, nhờ mấy trời dọi mình đưa tin,
rằng đầu xuân đã nên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa sang, tình dâng ngút ngàn, anh lo gì thời gian. Mùa thu sẽ đến, mùa đông rồi qua mau, ngày vui đến gần như nhắc trời vào xuân. Mùa xuân này ta sẽ có nhau trong ngày vui áo êm màu hồng, màu hy vọng tô thắm áo anh, màu tình yêu ngắt trên đồng lúa, màu huy hoàng rộn ràng quê hương. Vào đầu năm chứa chan chuyện tình đôi mình. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cách xa đợi chờ, đường sang nhà vang tiếng pháo vui, theo kiểu hoa có đôi phù dê. Còn trong đời bạn bè dắm tên, bạn ngoài xa đã xa thật rồi đâu còn. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lũ bạn xa chắc không kịp mời,